So applying survey methods, right? We've said before, what's the state of the art? Well, it's very formal, it's very rigorous and demanding, and you need to spend the majority of your time planning. And this is the so-called 80-20 rule. Now, if you were a carpenter, if you were a carpenter building a house, there's a rule that says you measure twice and cut once. You do a lot of planning. You measure whatever you're going to do twice and you only cut once. Well, when you're doing a survey, you should measure 4 times and only cut once, right? That's because you really don't get another chance to go out and do this mass survey, right? So you've got to make sure you've got it right. So that's what the 80-20 rule is. Spend 80% of your time getting it right first, before you actually go out and execute the survey. And it's no good just getting answers to a bunch of questions and then trying to make sense of it later. You've got to have a research question up front. So if someone just can't go out, ask a bunch of questions and think, oh, that's a rich source of data, I'll be able to go back to that later and look at lots of different research questions. It's got to be purpose made, and you've got to spend 80% of your time creating that purpose made survey, planning what you're going to do before you actually go and do it. Over to you, Jessie. Thank you. So can I make sure a little bit look like we spend 80% of planning the questions before going out to send the question to the participants? Is it correct? Yeah. Okay, thank you. Thank you, Tom. So cái slide này là mình sẽ áp dụng cái survey method, cái phương pháp survey như thế nào? Thì lần nữa thầy có nhắc lại là cái survey mà cái phương pháp nghiên cứu về và sử dụng survey thì nó rất là formal, rigorous, tức là rất là khó, đòi hỏi cao, khắc nghiệt, cái từ đó là khắc nghiệt và rất là demand. Như vậy thì thầy có nói là chúng ta để làm cái nghiên cứu mà về sử dụng survey thì chúng ta phải spend, tức là dùng phần lớn là 80% để chuẩn bị câu hỏi, tức là phải coi lại 4 lần, đúng không? Chúng ta chia làm 4 lần, như vậy 20% một lần thứ nhất, lần thứ hai xem lại câu hỏi, lần thứ ba cũng xem lại câu hỏi và lần thứ tư. Chứ thật ra khi mà mình làm survey mình cứ nghĩ là ok, mình có đầy đủ câu hỏi rồi thôi mình cứ kiếm người làm cho mình cái survey này survey kia, thì nó rất là sai. Đó là cái kết luận cuối cùng của cái câu thứ 3 trong cái slide này. Thì hồi đó thì các bạn cứ có một cái tâm lý là ok, cái nghiên cứu này chúng ta làm survey, sau đó chúng ta phát câu hỏi survey to participants. And khi mà nhận về thì các bạn sẽ thấy nó cực kỳ khó khăn, bởi vì có thể không đủ và mình không thể nào ask cái participant làm lần nữa. Cho nên đó là cái meaning, cái meaning, cái ý nghĩ là cái ẩn sâu trong cái công việc khó khăn của research này á, là phải plan câu hỏi cẩn thận và dành tới 80%. Còn lại 20% khi mà chuẩn bị đầy đủ rồi thì mới send câu hỏi ra bên ngoài.